Hạnh phúc là điều mà tất cả chúng ta đều hướng tới. Với nhiều người thì càng có được nhiều thì càng hạnh phúc. Đây chính là lý do để người nhà phấn đấu không ngừng nghỉ để mưu cầu tiền, tài, địa vị, danh vọng. Tuy nhiên cũng có một cách khác để có được hạnh phúc, đó chính là buông bỏ. Phật giáo đã dạy chúng ta như thế. Cách này có vẻ như vô lý nhưng nó lại không hề như vậy. Vậy ta nên buông bỏ những gì? Chúng ta cùng tìm hiểu sơ lược nhất về tôn giáo có số lượng tín đồ nhiều nhất Việt Nam tại ngôi chùa cổ có niên đại lâu nhất tại Thái Nguyên, đó chính là chùa Hang. Có từ thời nhà Lý, thế kỷ thứ 11, tức là cách đây gần 1000 năm. Chúng ta đang đứng trước cổng tam quan của ngôi chùa. Hiểu một cách đơn giản thì tam quan tức là 3 con đường hay 3 lối đi. Trong văn hóa Việt Nam thì số 3 luôn là một con số quan trọng, có ảnh hưởng rất nhiều đến đời sống văn hóa tinh thần. Câu nói quá tam ba bận cũng vì lẽ đó. Tại đây ta thấy 4 chữ từ, bi, hỷ, xả rất rõ. Và đây là những từ tiếng Hán. Vậy chúng có nghĩa là gì? Từ tức là hiền lành và đức độ. Câu nói lương y như từ mẫu tức là thầy thuốc như mẹ hiền, chúng ta đã rất quen rồi. Bi tức là thương cảm hay thương xót. Nói đến đây thì ta sẽ hiểu câu đại từ đại bi là thế nào rồi. Hỷ tức là vui vẻ, ta hay dùng từ hoan hỷ. Xả tức là buông bỏ. Vậy nếu một người sống hiền lành đức độ, biết xót thương người khác thì sẽ dễ dàng buông bỏ đi những muộn phiền của cuộc sống để mà sống tốt. Đây là một lối sống hoàn toàn lành mạnh, hữu ích và đã được khoa học ngày nay thừa nhận. Nó cũng là một chìa khóa cho bất cứ ai khi phải đối mặt với những khó khăn, phiền muộn của cuộc sống này. Thay vì cầu xin một thế lực vô hình nào đó ban cho ta sự hạnh phúc, thì hãy tự hỏi chính mình xem ta đã đủ từ, đủ bi hay chưa. Nếu đủ rồi thì hãy vui vẻ mà buông bỏ những muộn phiền để tìm lại niềm vui ở xung quanh chúng ta. Trên cơ sở giáo lý nhà Phật, ta có thể hiểu là nếu ta sống bằng một cái tâm hiền lành đức độ, thương cảm và thương xót, ta có thể vui vẻ mà buông bỏ đi những tham sân si để mà giác ngộ chân lý tối thượng của cuộc sống. Phật giáo cao siêu, lý ẩn sâu cũng là vì như thế. Bước qua cổng tam quan, ta sẽ gặp bức tượng của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đang cầm trên tay viên ngọc lưu ly. Đức Phật Thích Ca Mâu Ni có họ là Thích Ca, theo từ tiếng Phạn đó là Sakya. Còn từ Mâu Ni tức là người tu khổ hạnh. Vậy hiểu một cách đơn giản theo tiếng Phạn thì Thích Ca Mâu Ni tức là một người dòng họ nhà Thích Ca tu khổ hạnh. Ngài là một nhân vật có thật trong lịch sử.
với tên là Tất Đạt Đa hay tên tiếng Phạn là Siddhartha. Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đã từng tại thế ở 2.500 năm trước đây. Khi còn tại thế, Ngài đã từng nói rằng Ngài không phải là vị Phật đầu tiên và cũng không phải là vị Phật cuối cùng. Giáo pháp mà Ngài mang tới cho chúng sinh sẽ trải qua 3 giai đoạn, đó là chánh pháp, tượng pháp và mạt pháp. Sau khi Ngài hoàn thành nhiệm kỳ của mình thì Đức Phật Di Lặc sẽ tiếp quản. Chính vì vậy mà Đức Phật Di Lặc được gọi là Đức Phật của tương lai. Viên ngọc lưu ly trên tay Đức Phật tượng trưng cho Phật Pháp mà Ngài mang đến để cứu độ cho chúng sinh khỏi khổ đau. Ngọc lưu ly đã quý rồi, nhưng Phật Pháp lại còn quý hơn muôn phần. Kinh điển thể hiện Phật Pháp rõ nhất. Kho tàng kinh điển Phật giáo thì vô cùng rộng lớn đến mức mà để nghiên cứu nó thì cả đời người cũng không thể hết. Chỉ riêng bộ kinh Tam Tạng hiện đang được lưu giữ ở chùa Hải Ấn, Hàn Quốc đã có hơn 81.000 bản, và nếu chồng lên nhau thì tạo thành một ngọn núi cao hơn 3.000 mét. Chính vì vậy mà bất kỳ ai ở bất cứ cấp độ hiểu biết nào đều có thể tiếp cận được với Phật Pháp ở mức độ kiến thức của họ, và tất cả đều hài lòng với những gì mình có được. Ngay cả những câu danh ngôn nổi tiếng khắp thế giới cũng không còn là mới lạ nữa, bởi vì tất cả những điều đó đã được ghi chép từ rất lâu rồi trong kinh điển của Phật giáo. Kinh Cú Pháp là một minh chứng cụ thể về những lời hay ý đẹp mà chúng ta thường hay gặp, đã tạo nên tên tuổi của nhiều danh nhân khắp thế giới. Để tìm hiểu về Phật giáo từ xa xưa, chúng ta cùng tham quan ngôi chùa cổ. Nó có tên là Kim Sơn Tự hay ngôi chùa ở núi vàng. Bước vào chùa, chúng ta sẽ gặp hai vị hộ pháp là Trừng Ác và Khuyến Thiện. Trừng Ác tức là trừng trị cái ác, còn Khuyến Thiện tức là khuyến khích cái thiện. Đây là ngài Trừng Ác.
còn đây là ngài Khuyến Thiện. Người ta đặt hai vị hộ pháp ở đây với mong muốn những người đến chùa hãy thanh lọc cái ác trong tâm mình để gìn giữ, nuôi dưỡng và phát huy những hạt giống thiện để cuộc sống của chính mình, của gia đình mình và cộng đồng xung quanh mình được ngày một tốt đẹp hơn. Tiếp đến là Ban Tam Bảo. Trong Phật giáo, Tam Bảo chính là Phật Bảo, Pháp Bảo và Tăng Bảo, hay nói ngắn gọn chỉ là Phật, Pháp và Tăng. Hiểu đơn giản thì Phật là sự giác ngộ chân lý tối thượng, Pháp là cách thức để đạt đến sự giác ngộ ấy. Pháp được thể hiện rõ nhất qua kinh điển, có đến 84.000 pháp môn theo Phật giáo Trung Quốc. Còn Tăng là những người thực hiện các pháp để đạt đến sự giác ngộ. Đó chính là các vị Bồ Tát, các vị La Hán và các vị Thánh chúng, hay là các nhà sư xuất gia tu hành. Hệ thống tượng của Ban Tam Bảo cũng được bài trí theo ý tưởng như thế. Đây là tượng Đức Phật A Di Đà. Nhiều người vẫn quan niệm A Di Đà chỉ là pháp danh của Đức Phật mà thôi. Tuy nhiên, từ A Di Đà trong tiếng Phạn có nghĩa là Amitabha, là vô lượng quang hay là ánh sáng vô tận vô biên. Ánh sáng ở đây tức là ánh sáng của trí tuệ, của kiến thức, cho nên nó sẽ khác hoàn toàn với ánh sáng theo quan niệm thông thường. Ánh sáng thông thường thì hữu hạn và dễ bị che khuất bởi các vật cản, còn ánh sáng của trí tuệ thì không có biên giới và nhiều vô kể. Câu niệm Phật Nam Mô A Di Đà Phật cũng có nghĩa là xin quay về để nương theo ánh sáng vô lượng. Ngoài tượng của Đức Phật A Di Đà lớn nhất thì còn có tượng của các vị Phật, các vị Bồ Tát khác mà theo kinh điển thì có đến hằng hà sa số Phật, hay là Phật nhiều như cát sông Hằng, cho nên rất khó để có thể kể tên hết họ được. Đây là tượng của Địa Tạng Vương Bồ Tát, người tiếp dẫn cứu độ các vong linh khỏi địa ngục từ sau khi Phật Thích Ca Mâu Ni nhập Niết Bàn cho đến khi Phật Di Lặc hạ sinh. Đại nguyện cứu độ tất cả chúng sinh trong lục đạo luân hồi của Ngài cho đến khi địa ngục trống rỗng không còn sót một ai. Vì trang phục của Đường Tăng trong phim Tây Du Ký giống với Ngài cho nên nhiều người đã nhầm lẫn đây là tượng Đường Tăng. Đây là tượng Quán Thế Âm Bồ Tát cứu khổ cứu nạn. Nhiều người vẫn gọi là Phật Bà Quan Âm. Trong kinh điển thì không có vị nào là Phật Bà Quan Âm, bởi các vị Phật đều giống nhau, không có sự phân chia về giới tính giống như người đời. Các vị Phật và Bồ Tát đều có thể hóa thân thành muôn hình vạn dạng, tùy theo sứ mệnh cứu độ chúng sinh của họ. Bồ Tát Quán Thế Âm cũng vậy, khi cứu độ chúng sinh, Ngài đã từng hóa thân thành phụ nữ để rồi từ đó người đời gọi là Phật Bà Quan Âm.
Đây là tượng Phật Đản Sinh hay tượng Phật Sơ Sinh. Theo truyền thuyết kể lại rằng khi Đức Phật Thích Ca chào đời, Ngài đã thể hiện sự phi thường, đó là một tay chỉ trời và tay còn lại chỉ đất, cùng với rất nhiều các hiện tượng lạ như là trời đất đang đón chào một vị thánh nhân. Ngoài ra trong chùa còn thờ các vị sơn thần, chúa động hay các vị thánh chúng khác. Vừa rồi là một vài điều sơ lược nhất về Phật giáo mà mình có thể chia sẻ tại ngôi chùa cổ chùa Hang Thái Nguyên. Xin phép được dừng video tại đây và hẹn gặp lại các bạn trong các video khác. Đừng quên chia sẻ video nếu thấy hay các bạn nhé. Tạm biệt.